Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn đang tìm một món bánh hấp vừa nhanh vừa gọn vừa lẹ, đặc biệt để tủ lạnh qua ngày hôm sau vẫn mềm ngon không bị cứng, thì đây là món bánh mà Hana muốn chia sẻ với cô bác, anh chị và các bạn tuần này. Nguyên liệu trong món bánh này đó là củ cải trắng. Củ cải trắng sau khi gọt vỏ rửa thật sạch, Hana cân được là 500g. Mình sẽ đem đi bào sợi dài khoảng 7cm. Thông thường làm bánh có củ cải trắng, Hana thường hay chần sơ qua nước sôi giúp cho củ cải không bị hăng mùi. Trong lúc bào củ cải thì mình chuẩn bị sẵn một nồi nước sôi khoảng 1 lít. Khi nước sôi cho vào 1/2 muỗng cà phê muối và cho hết phần củ cải bào lúc nãy vào, trộn đều lên. Mình sẽ chần sơ qua khoảng 2 phút. Sau 2 phút, vớt hết phần củ cải này cho vào thau nước lạnh, để khoảng 3 phút cho củ cải nguội bớt. Sau 3 phút, mình sẽ vắt bớt nước trong củ cải. Làm như vậy thì phần củ cải ăn sẽ giòn và ngon hơn, không cần phải vắt khô quá. Tiếp theo, cho 30g dầu ăn vào chảo và đun nóng lên. Khi dầu nóng thì cho 25g hành tím bào mỏng. Mình sẽ phi cho tới khi hành vàng và thơm. Vớt hành phi ra ngoài để riêng qua một bên. Phần dầu trong chảo thì mình cho trở lại bếp. Sau đó cho 25g tôm khô vào. Tôm khô này cô bác, anh chị và các bạn không cần phải ngâm, mình chỉ cần rửa sạch. Xào tôm khoảng 3-4 phút cho tới khi tôm có mùi thơm. Vớt tôm ra để qua một bên. Chảo dầu thì mình tiếp tục cho 100g thịt xay vào, đảo đều. Gia vị nêm vào gồm có 1 muỗng cà phê đường cát, 1 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng cà phê nước tương và 1/2 muỗng cà phê dầu hao. Mình sẽ xào khoảng vài phút cho phần thịt này săn lại và ngấm đều gia vị. Sau đó cho hết phần củ cải mình đã chuẩn bị trước vào, trộn đều lên. Tiếp tục cho hết phần tôm khô và hành phi lúc nãy vào. Thêm vào 250ml nước, trộn đều lên, đậy nắp lại và nấu sôi. Sau khi nước sôi, mình sẽ hạ lửa nhỏ, nấu thêm khoảng 5 phút nữa để cho phần củ cải này chín đều. Sau đó rây vào 50g bột gạo. Mình nấu như vậy và mình trộn bột như vậy thì giống như mình lấy trùng bột, nên phần bột sau khi làm để tủ lạnh không bị cứng mà vẫn mềm dẻo. Mình sẽ trộn bột như vậy khoảng 5 phút ở lửa nhỏ cho tới khi bột ráo hết nước và phần bột trong chảo hơi chín thì mình tắt bếp. Khi bột còn nóng thì cô bác, anh chị và các bạn sẽ rây vào 50g bột năng, 100g bột nếp. Bột bây giờ vẫn còn nóng nên mình không thể dùng tay để nhồi bột, chỉ cần dùng cái phới dẹp
Mình đảo và trộn như vậy cho tới khi phần hỗn hợp bột không còn thấy bột khô trong chảo nữa là được. Bột đạt là phần bột dẻo mịn và không bị dính tay. Đặc biệt, bột không quá ướt, cũng không quá khô. Nếu bột khô, cô bác anh chị và các bạn có thể cho thêm một xíu nước. Nếu bột ướt, mình có thể rây vào một ít bột nếp. Làm từ từ, mình đừng làm nhiều quá, kẻo bánh cứng ăn không ngon. Sau đó mình sẽ vo viên bột lại. Để cho bột sau khi hấp được bóng đẹp hơn, thì thoa một ít dầu ăn bên ngoài để áo bột. Sau đó cho vào xửng. Trong khi làm bột thì cô bác anh chị và các bạn nhớ bắt sẵn một xửng nước sôi. Khi nước sôi thì mình cho xửng bánh lên hấp ở lửa vừa khoảng 10 phút. Trong 10 phút hấp thì sau 5 phút mình sẽ xả hơi và đậy nắp lại. Làm như vậy thì viên bột của mình không bị biến dạng. Tiếp tục hấp như vậy cho tới khi hết thời gian là 10 phút. Bánh chín là khi mình sắn viên bột chính giữa, bột chín trong là được. Nếu mà bột vẫn còn đục thì mình sẽ đậy nắp lại và hấp thêm. Bánh này mình dùng nóng hay nguội cũng rất là ngon. Bánh ăn thích hợp nhất là nước mắm hơi kẹo kẹo, giống như nước mắm mình ăn cơm tấm. Để chuẩn bị phần nước mắm, mình sẽ sử dụng 150g đường cát, 100ml nước và 100g nước mắm. Nước mắm nào cũng được. Khuấy đều, cho đường tan và bắt son nước mắm lên bếp, nấu sôi ở lửa vừa. Trong khi nấu thì cô bác anh chị và các bạn đừng có khuấy. Mình sẽ để yên như vậy, nấu cho tới khi phần nước mắm này sôi lên, sau đó mới khuấy đều. Sau khi nước mắm sôi thì mình sẽ hạ lửa nhỏ, nấu thêm khoảng 10 phút nữa cho phần nước mắm này sánh kẹo lại. Sau 10 phút, để phần nước mắm này ngon hơn thì mình sẽ cho thêm vào 1 muỗng cà phê bột ngọt. Nếu cô bác anh chị và các bạn không thích bột ngọt, mình có thể bỏ qua. Khuấy đều, sau đó tắt bếp. Sau khi nước mắm nguội thì mình sẽ thêm vào 3 muỗng canh nước chanh, khuấy đều lên. Phần nước mắm này cô bác anh chị và các bạn có thể làm nhiều. Mình để trong tủ lạnh, khi nào dùng lấy ra cũng rất là tiện. Và để trong tủ lạnh Hana thấy phần nước mắm sẽ sánh kẹo hơn. Khi ăn, mình chỉ cần cho một ít ớt xào vào nước mắm. Cách làm ớt xào thì Hana có chia sẻ dưới phần mô tả, cô bác anh chị và các bạn có thể tham khảo. Bột bánh thì dẻo dẻo mềm mềm, phần củ cải thì giòn giòn, nhân bánh thì có thịt và tôm khô, kết hợp phần nước mắm kẹo kẹo, ăn rất là ngon. Hy vọng cô bác anh chị và các bạn sẽ thích món ăn này. Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn đã xem.